quả tàn. Tao bắt quả tàn mày giọt nước nha tiểu bim bim. Lần này thì mày khỏi chối nữa nha. Trời đất ơi, sáng sớm giọt nước ha, nước lũ đi dâng cao cái mày giọt nước ha. Mày tính làm cô tắm rồi rửa chân cho bình bờ sông hả? Phải không? Mày tính làm nàng tiên cá hả? Trời ơi, sáng sớm lặn lội, hụp lên hụp xuống gì đó. Lần này thì hết chối nha. Đó, dọc nước, sáng sớm dọc nước ha. Trời ơi, mấy con mẹ dịch nó la làng ha. Lần này thì mày khỏi chối tội nữa nghe tiểu tử thôi. Trời ơi, trời mày ỉa dằn mặt tao đó hả tiểu bim bim thôi. Thế hiểu đề tao muốn quýnh mày được chưa? Đợi, dọc nước ha. Bim bim thôi. Tiểu tử thôi. Mày ha, cái giò kia đâu rồi? Trời ơi, nó định lội xuống mương luôn chứ đâu. Gớm chưa? Ê, cô tiểu tử thôi kìa. Trời ơi, tao nói mới ra mày xong ha. Bắt quả tang mày đã đời rồi, mày xuống mày lao vô xuống mương luôn ha. Tao coi cái mày kìa, cái chịu nổi chưa? Trời ơi. Quá trời nó mò kìa các bạn ơi, sáng sớm nó tắm nè, nó tính làm nàng tiên cá trên hồ nước. Quá trời quá đất chị rồi. Gớm ghét chưa? Thì gớm chưa? Ôi cô bả kìa. Kinh dị. Mày kiếm gì chứ? Mày gớt chiếc dép ở dưới hay vậy mà mày mò mày kiếm dữ vậy? Hả? Gớt chiếc dép ở dưới hay gì mà mò kiếm dữ thằng ôm vậy hả tiểu bim bim? Hả? Tôi vừa lòng mày hả? Sáng sớm mò cái kiếm gì? Hả mày mò mày kiếm cái gì? Tiểu tử thôi. Mày kiếm cái gì dưới đó hả? Lần này thì tao bắt quả tang mày khỏi chối tội mày cho nên là mày lao xuống luôn phải không? Trời ơi trời, kinh dị chưa? Quá trời quá đất, cái gớm rồi. Hả mày ở đó mà mày bơi lội đi nha, tiểu tử thối kìa.